sơ vụ án số 2, trạm nghiên cứu bị bỏ hoang. Hồ sơ vụ án 002 Volos. Ngày lập hồ sơ, ngày 25 tháng 8 năm 1986, địa điểm trạm Banner Nam Cực. Đối tượng, lực lượng đặc nhiệm chống Liên Xô viết tắt là ASSF, đơn vị số 7. Thực thể, Volos vị thần chết của người Slav. Những báo cáo đầu tiên đến từ các thành viên của ASSF. Đơn vị số 7. Báo cáo từ đại úy James Alders, chỉ huy chiến dịch Novolazarevskaya. Ngày thứ nhất, nhóm của chúng tôi chuyển vào căn cứ dưới sự bảo vệ của các nhà nghiên cứu Hoa Kỳ. Trạm Novolazarevskaya cách trạm Banner mới được đổi tên khoảng 10 dặm, xấp xỉ 16,1 km về phía bắc. Mục tiêu nhiệm vụ là điều tra những khiếu nại và rò rỉ thông tin rằng trạm Novolazarevskaya thực chất là một căn cứ nghiên cứu siêu vũ khí của Liên Xô. Nếu chúng tôi xác nhận sự hiện diện của các loại vũ khí như vậy, chúng tôi sẽ thu hồi hoặc phá hủy các loại vũ khí đó và ghi chép lại các nghiên cứu. Đội của tôi gồm 16 người lính, lực lượng đặc biệt bao gồm cả tôi. Một thường dân tên là Matthew Hoffer cũng được phân công vào đơn vị của chúng tôi với tư cách là một chuyên gia. Không chắc anh ta chuyên về cái gì. Toàn bộ sự việc chắc chắn là một sai lầm, nhưng dù sao thì tôi cũng không được trả tiền để phàn nàn. Ngày thứ 7, mọi người đã ổn định nơi ở. Weld và Schaffer đã xảy ra xô xát, ngoài ra thì không có gì bất thường. Ngày mai tôi sẽ cử 2 người đi do thám trạm của Liên Xô. Ngoài ra, Hoffer đang trở nên cực kỳ khép kín. Anh ta có thể cảm thấy bị đe dọa khi bị mắc kẹt trong địa ngục băng giá này với một nhóm lính đặc nhiệm, nhưng tôi vẫn để mắt đến anh ấy. Hoffer cũng không đóng góp gì nhiều, và khi tôi hỏi anh ta đến đây để làm gì, thì anh ta chỉ đơn giản nói, tôi chỉ hành động trong một số trường hợp đặc biệt, rồi đưa cho tôi một tờ giấy liên bang về việc anh ấy không được tiết lộ bất kỳ thông tin gì. Một bí mật trong một nhiệm vụ bí mật. Tôi ghét cái thứ đặc vụ 007 này. Ngày thứ 8, Allers và Weld đã báo cáo lại. Trạm Novolazarevskaya về mọi mặt có vẻ như đã bị bỏ hoang, ngay cả cửa trước cũng để mở toang. Điều này vượt xa những gì tôi mong đợi. Daniels và tôi đã nói chuyện và quyết định rằng có lẽ là do vũ khí sinh học của họ đã bị trục trặc. Anh ấy đảm bảo với tôi rằng chúng tôi có thiết bị để kiểm tra căn cứ. Tôi sẽ cử 5 người. Reynolds sẽ là người phụ trách. Họ sẽ thực hiện một cuộc xâm nhập bí mật vào trạm và sau đó liên lạc với chúng tôi qua radio để xác nhận rằng cơ sở ấy có thực sự trống rỗng hay không. Ngày thứ 10. Sau 2 ngày cảnh giác cao độ do đội của Reynolds vẫn chưa báo cáo lại, cuối cùng chúng tôi cũng bắt được tín hiệu trên radio. Sóng chập chờn và gần như không thể nghe được, nhưng tôi vẫn có thể nghe rõ những từ cần cứu viện. Schaffer đang ở đây với Hoffer. Những người còn lại trong chúng tôi sắp đến trạm Novolazarevskaya. Nếu tôi có thể cứu được dù chỉ một người khỏi bất cứ chuyện gì đã xảy ra, tôi sẽ làm. Ngày thứ 11, thật là một cơn ác mộng chết tiệt. Chúng tôi đến trạm Novolazarevskaya và mọi thứ đều giống như những gì đã được báo cáo trước đó. Cửa trước mở toang, không có đèn, không có điện, không có sự sống. Tôi đã ra lệnh cho toàn đội không được tiến vào. Daniels có phần giống một bác sĩ hơn là một người lính, nên tôi đã bảo anh ấy và hầu hết các thành viên trong nhóm ở lại trên đỉnh đồi, cách đó khoảng 1/4 dặm, xấp xỉ 0,8 km. Chỉ có Weld, Osa, Mendes và tôi là sẽ âm thầm đi đến cánh cửa mở rộng dẫn vào bên trong. Cái trạm này bao gồm 3 mô đun nghiên cứu khác nhau, ngoài ra ở đây cũng có một khu nhà ở và sinh hoạt. Weld và Osa đã tìm kiếm trong mô đun nghiên cứu đầu tiên, trong khi Mendes và tôi sẽ vào mô đun thứ 2. Ngoại trừ việc thiếu điện và ánh sáng, mọi thứ ở đây khá bình thường. Không có dấu hiệu xô xát, không có lỗ đạn, không có máu. Tất cả chúng tôi đã gặp lại nhau ở mô đun nghiên cứu thứ 3, nơi bạn phải đi bộ qua để đến khu nhà ở và sinh hoạt. Tôi đáng lẽ phải biết chuyện gì sắp xảy ra ngay khi chúng tôi mở cửa và cái mùi đó xộc thẳng lên là mùi máu. Tôi chỉ biết đứng đó, kinh hoàng trước cảnh tượng trước mắt. Thật sự khủng khiếp. Rõ ràng đây là cảnh tượng của một vụ thảm sát tàn bạo. Máu và những mảng thịt nhỏ bắn tung tóe lên tường và trần nhà. Những người đàn ông nằm rải rác trên quầy và ghế. Một xác chết hẳn đã bị đập mạnh vào tường đến nỗi một nửa cơ thể bị ấn chặt vào đó và kẹt cứng tại chỗ. Tuy nhiên, có một xác chết khác ở góc phòng,
sẽ ám ảnh tôi cho đến ngày tôi chết. Đó là một người đàn ông gục vào tường với khuôn mặt hướng thẳng lên trần nhà. Hàm của anh ta hẳn đã bị trật khớp nghiêm trọng vì có một cánh tay đứt lìa bị nhét rất sâu đến tận phần vai vào cổ họng của anh. Vì một lý do nào đó, anh ta trông rất nổi bật nên tôi đã quan sát kỹ hơn. Mắt anh ta rõ ràng là tập trung vào cánh tay trong những giây phút cuối cùng. Nghĩa là anh ấy hoàn toàn tỉnh táo khi điều này xảy ra với anh. Bên cạnh đó, mặt anh ta trông giống như bất kỳ người Liên Xô điển hình nào. Chúng tôi kiểm tra nhanh căn phòng, không có xác chết nào thuộc về nhóm của tôi. Sau khi kiểm tra xong, 4 người chúng tôi tập trung ở cửa phòng khu nhà ở và sinh hoạt, rồi cạy một cánh tay đứt lìa khỏi tay nắm cửa. Người đó chắc hẳn đã cố gắng trốn thoát khỏi căn phòng, nhưng đã không thành công. Osa phá cửa thành công và Mendes cùng tôi chĩa súng lên và bước vào phòng. Khu nhà ở và sinh hoạt có giường tầng xếp dọc ở mỗi bức tường. Chúng tôi nhanh chóng quét qua căn phòng, không có gì dưới gầm giường, không có gì đáng chú ý trong tủ, không có gì trong phòng cả. Chỉ có một cánh cửa khác ở phía xa của căn phòng có lẽ dẫn đến nhà bếp. Trong khi Osa và Mendes lục soát căn phòng kỹ lưỡng hơn, Weld và tôi mở cửa căn bếp. Anh ấy mở cửa và tôi hướng khẩu súng trường của mình vào bóng tối. Nhưng ngay lập tức, tôi bị đánh ngã xuống đất. Có thứ gì đó đang quậy đạp trên người tôi. Khi tôi đang vật lộn với thứ đó, tôi mơ hồ nghe thấy Weld gọi những người khác đến giúp đỡ. Tôi không thể nghe rõ lời anh ta nói, nhưng đồng thời cũng chẳng thể thấy được thứ gì đang tấn công mình. Tôi tung ra một vài cú đấm mạnh vào nơi mà tôi cho là khuôn mặt của thứ đó. Chiếc đèn pin của tôi đã rơi cùng với khẩu súng trường khi tôi bị đánh ngã. Kẻ tấn công lùi lại và tránh xa tôi. Tôi vội vã chạy đến chỗ khẩu súng của mình, và quan trọng hơn là nguồn sáng của tôi. Khi tôi nhặt được chiếc đèn, tôi ngay lập tức vung nó xung quanh. Cuối cùng, tôi cũng tìm thấy kẻ đã tấn công tôi ở góc phòng. Là Wilkins, một trong những người đàn ông mà tôi đã cử đi cùng Reynolds 3 ngày trước. Anh ta cuộn tròn và ép chặt vào tường hết mức có thể, bám chặt vào thứ trông giống như một cuốn sách cũ. Chúng tôi cố gắng nói chuyện với anh ấy trong vài phút, nhưng anh ấy chẳng thèm nói gì cả. Trong bếp cũng chẳng có gì. Tôi liên lạc và thông báo cho toàn đội để rời đi. Chúng tôi không tìm thấy gì cả, và tôi đang trở nên rối bù vì toàn bộ tình hình. Chúng tôi gặp những người còn lại ở bên ngoài, và tôi đã kể lại cho họ nghe những chuyện đã xảy ra. Trái với lời khuyên của tôi, Daniels đã yêu cầu được đưa đến mô đun nghiên cứu thứ 3. Khuôn mặt anh ấy tái nhợt như tuyết khi anh trở về. Anh có nghĩ đó là một cuộc tấn công của động vật không? Tôi nhớ anh ấy đã hỏi. Tôi không biết. Loài động vật nào lại làm tất cả những chuyện đó mà không thực sự ăn bất kỳ xác chết nào? Anh ấy chỉ nhún vai và cả đội bắt đầu trở về trạm Banner trong im lặng. Ngoại trừ Wilkins, anh ấy bắt đầu phát ra những tiếng động đau đớn mỗi phút hoặc lâu hơn. Vẫn giữ cuốn sách chết tiệt đó. Không ai có thể bắt anh ấy buông nó ra. Chúng tôi trở lại căn cứ, và tôi thậm chí còn không thèm kể cho Hoffer và Schaffer chuyện gì đã xảy ra. Tôi chỉ lê mình đến văn phòng và bắt đầu viết báo cáo này. Phải nói ra suy nghĩ của mình. Daniels đã đưa Wilkins đến phòng y tế và đang kiểm tra sức khỏe của anh ấy, cũng như cố gắng giúp anh ấy nói chuyện. Mặc kệ những luật lệ, tôi sẽ uống rượu cho đến khi ngủ. Báo cáo của Emerson, Daniels và cuộc phỏng vấn với Brian Wilkins. Hôm nay là ngày thứ 11 của chiến dịch Novolazarevskaya. Mặc dù ban đầu tôi được đưa vào đội này là do tôi đã được đào tạo về sức khỏe, tâm lý trước đây để giúp đỡ cho những người lính, những người đồng đội của tôi có thể đối phó với môi trường khắc nghiệt mà chúng tôi được đưa vào. Nhưng giờ đây, có vẻ như tôi sẽ sử dụng những gì tôi biết để tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra với Wilkins, Reynolds và những người khác. Anh ấy ổn về mặt thể chất, ngoại trừ việc không ngủ trong vài ngày, thiếu nước, thức ăn. Một điều kỳ lạ khác là cuốn sách đó. Tôi đã liếc nhìn nó một chút và nó trông rất cũ, rất cũ. Tôi thấy những thứ trông giống như rắn và một số hình dạng gia súc hoặc có thể là lợn rừng trên bìa. Có vẻ như được làm bằng một số loại da đã qua xử lý và rách nát. Tôi không thấy chữ viết nào trên đó, nhưng tôi nghi ngờ nó là tiếng Anh. Wilkins hẳn đã lấy nó khi họ ở đồn của Liên Xô.
Quá trình đào tạo của tôi đã dạy cho tôi một vài điều. Khi tâm trí bị đứt gãy do một cảnh tượng, tình huống khủng khiếp, người đó có thể nắm bắt được một đối tượng quan trọng. Rõ ràng là cuốn sách này quan trọng, nhưng tại sao? Tôi nghĩ tôi sẽ cố gắng lấy nó từ anh ta sau khi thuốc an thần mà tôi cấp cho anh ta có tác dụng. Cập nhật nhanh, tôi đã lấy được cuốn sách từ Wilkins. Sau khi xem qua một chút, tôi nhận ra nó không được viết bằng tiếng Anh, không ngạc nhiên cho lắm. Tôi tin rằng đó có thể là một dạng tiếng Nga cổ. Tuy nhiên tôi cũng không chắc lắm vì tôi không nói được một chút tiếng Nga nào. Tôi nghĩ Wilkins và Kuzman nói và đọc được tiếng Nga, mặc dù hiện thì Kuzman là một phần của đội mất tích. Tôi định bỏ cuộc và đóng cuốn sách lại thì Wilkins đột nhiên đứng dậy và nhìn tôi. Anh ấy bình tĩnh yêu cầu tôi trả lại cuốn sách cho anh ấy và tất nhiên là tôi đã làm vậy. Tôi không chắc làm sao anh ấy lại tỉnh dậy sớm như vậy, nhưng anh ấy đã nói chuyện được và sẵn sàng kể lại cho tôi nghe những gì đã xảy ra ở căn cứ. Daniels hỏi, Brian này, anh và 4 người khác đã đến trạm Novolazarevskaya trước những người còn lại trong nhóm để kiểm tra xem có bất kỳ người sống sót nào trong đó không. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Wilkins trả lời lắp bắp, còn nhấn sai phần của từ. Rõ ràng là hậu quả của những sang chấn. Chúng tôi đến nơi và thấy nơi đó đúng như những gì được bảo. Nó vắng tanh, cửa mở toang. Tôi nghĩ trong 1 phút, chúng tôi chỉ đơn giản là đứng đó. Reynolds có lẽ đang suy nghĩ về chiến thuật. Baker và Hurst thì đang trêu đùa về ma quỷ, đùa giỡn, tỏ ra ngu ngốc. Kuzman và tôi lúc đầu giữ khoảng cách. Cá nhân tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn với toàn bộ nơi này, và qua vẻ mặt của Kuzman, tôi khá chắc là anh ấy cũng cảm thấy như vậy. Reynolds cuối cùng đã ra lệnh cho chúng tôi vào bên trong. Kuzman và tôi sang bên trái, Baker và Hurst sang bên phải, Reynolds sẽ đi vào giữa. Chúng tôi thực hiện mọi thứ một cách chính xác và mong đợi sẽ có thứ gì đó ở đó. Lúc đó tôi rất vui vì chẳng có gì cả. Nơi này đã bị bỏ hoang nhưng không theo kiểu rùng rợn. Tôi thực sự mong đợi những xác chết trương phình hoặc thây ma, nhưng trái lại, khu vực lối vào cũng như 2 mô-đun ban đầu đều trống rỗng. Nơi duy nhất còn lại là cánh cửa dẫn đến mô-đun thứ 3 và các khu vực bên ngoài. Cảm giác lo lắng đang dâng trào và tôi thấy mình giống như không thể giữ vững súng. Chúng tôi tiến vào phòng nhưng không thấy gì cả. Daniels tiếp tục hỏi. Nhưng tôi cũng đã vào căn phòng đó mà Brian, nó được bao phủ bởi một số thứ kinh khủng nhất mà tôi từng thấy được thực hiện với một con người. Wilkins nói, không có gì ở đó cả, tin tôi đi. Chúng tôi chuyển đến khu nhà ở và sinh hoạt và nó cũng trống rỗng. Giường trống, phòng trống, cũng như phần còn lại của tòa nhà. Vì vậy, chúng tôi bắt đầu rời khỏi cơ sở và đó là lúc chúng tôi nhìn thấy các xác chết. Tất cả đều ở đó như anh đã thấy. Nhưng chúng tôi đã ở trong căn phòng đó có lẽ 10 phút trước và nó trống rỗng. Chuyện quái quỷ gì thế này? Vậy nên, chúng tôi đã lục soát thật kỹ trong căn phòng đó, tìm kiếm thật cẩn thận. Đó là cách mà chúng tôi tìm thấy cuốn sách. Nó chỉ nằm trên một trong những chiếc bàn ở giữa, quyển sách đang đóng lại và có vẻ khiêm tốn. Kuzman nhặt nó lên và đó là lúc mọi thứ trở nên tồi tệ. Một trong những xác chết ở góc phòng đã tóm lấy Baker. Chúng tôi không thấy nó di chuyển, chết tiệt. Tôi thậm chí còn không chắc cái xác ấy ban đầu nằm ở đâu. Dù sao thì tôi nhớ nó đã túm lấy cánh tay anh ấy và kéo anh ấy đi. Cùng lúc đó, một số loại tua hoặc xúc tu hoặc thứ gì đó màu đen từ trên trần nhà vươn xuống và tóm lấy Reynolds. Chúng quấn quanh cánh tay, cổ, chết tiệt, tôi thậm chí có thể thấy chúng bắt đầu túm lấy mép miệng anh ấy và kéo. Và rồi anh ấy biến mất. Anh ấy chỉ đơn giản là bị kéo lên trần nhà, khuất dạng khỏi chúng tôi. Tiếng hét của Baker đã đưa tôi trở về hiện thực. Tôi nhìn sang và thấy thứ xác chết đó xé toạc cánh tay của anh ta ra. Thành thật mà nói, thì cái cách mà nó làm trông có vẻ rất dễ. Hoặc là do các cơ và da không có mấy sức chống chịu, hoặc thứ đó mạnh đến mức phi thường. Baker giờ đã không còn tay, bắt đầu quằn quại và ngã xuống. Anh ấy tiếp tục la hét trong đau đớn và vùng vẫy trong tuyệt vọng. Sau đó, thứ xác chết đó nắm lấy cánh tay của Baker và chỉ bắt đầu nhét nó xuống cổ họng. Tôi gần như có thể nghe thấy tiếng hàm bị trật khớp. Vào lúc này, những xác chết khác nằm rải rác khắp phòng đều đang cựa quậy và cho thấy dấu hiệu của sự sống. Sự sống của cái chết.
Trời ạ, thật là khốn nạn mà. Sau cùng, Kuzman, Hurst và tôi đã chạy về phía lối thoát. Hurst đến được trước và đã phải trả giá. Bất thình lình, cánh cửa bay ra khỏi bàn lề như thể có một vụ nổ vừa xảy ra. Cánh cửa lao mạnh về phía Hurst. Nó đập rất mạnh vào tường cùng với Hurst và ngay lập tức anh ta đã bị nghiền nát. Đó là một âm thanh kinh tởm và kinh hoàng. Mọi thứ trong căn phòng đó đều thật ghê tởm. Những xúc tu đó lại xuất hiện. Chúng chặn lối vào giờ đã mở. Vì vậy, chúng tôi chỉ có nước rút lui về khu nhà ở. Tôi đến trước và quay lại để thấy một xúc tu tóm lấy Kuzman ngay khi anh ta vừa đến cửa. Anh ta ném cho tôi cuốn sách vì một lý do nào đó và sau đó cánh cửa đóng sầm lại. Daniels nói, tôi đã thấy một số xác chết mà anh nhắc đến, Brian ạ. Nhưng họ không phải là thành viên nào trong nhóm của chúng tôi. Họ đều là các nhà nghiên cứu từ Liên Xô. Wilkins bắt đầu mất kiên nhẫn. Anh không hiểu sao. Chúng ta thấy bất cứ thứ gì nó muốn chúng ta thấy. Anh thấy xác lính Liên Xô thay cho Hurst và những người khác vì đó là điều nó muốn. Daniels hỏi, ai hay cái gì muốn? Wilkins đáp lại, tôi bị kẹt ở phía sau phòng. Tôi sợ hãi và cô đơn. Tôi đọc cuốn sách vì tôi phải làm vậy. Mẹ tôi di cư đến Hoa Kỳ từ Nga nên tôi cũng biết kha khá tiếng Nga. Tôi nghĩ cuốn sách là một loại sách triệu hồi hoặc sách phép thuật. Nó chắc chắn rất mạnh. Tôi đoán là Liên Xô đang không trụ được và cần phải có lợi thế trước chúng ta. Vâng, và họ chuyển sang triệu hồi một vị thần rất già và đã chết, Volos. Daniels trả lời, thì điều đó đảm bảo cho nghiên cứu mà. Vậy làm thế nào mà anh liên lạc được với chúng tôi qua radio? Baker đã mang nó theo khi anh ấy biến mất mà. Wilkins nói, Volos đã nói chuyện với tôi sau khi tôi đọc một số phần của cuốn sách. Hắn nói với tôi rằng hắn sẽ thả tôi đi nếu tôi mang cuốn sách theo. Tôi nghĩ đó là thỏa thuận. Lúc đó tôi đã ngất đi và không tỉnh lại cho đến khi tôi thấy anh cầm cuốn sách. Anh đã không mở nó ra đúng không? Daniels hỏi, tại sao điều đó lại quan trọng? Wilkins trầm ngâm nói, theo những gì tôi đọc, tôi nghĩ nó hoạt động như một lời mời gọi. Giống như hắn chỉ có thể xâm chiếm một nơi nhất định nếu như anh mở nó trong một tòa nhà nhất định nào đó. Hoặc đại loại thế. Tôi không thực sự chắc chắn. Tôi không thể đọc hết mọi thứ trong cuốn sách đó và không dễ để mô tả các cổng không gian và những thứ tương tự khi anh đề cập về tất cả những thứ cổ xưa này. Wilkins từ chối nói chuyện tiếp sau đó. Anh ấy có vẻ mệt mỏi và chỉ cuộn tròn trên giường để ngủ. Tôi không chắc phải hiểu câu chuyện anh ấy kể với tôi như thế nào. Có thể đó là cách não anh ấy đối phó với căn phòng. Nó không thể chịu đựng được căng thẳng và anh ấy đã nổi cáu. Tất cả những gì tôi biết là tôi sẽ không chạm vào cuốn sách đó nữa. Đã muộn rồi và tôi nghĩ mình cũng cần ngủ. Sau đây là những khoảnh khắc cuối cùng của đội trưởng James Alders. Ngày thứ 15, tôi viết điều này ra ngay bây giờ để phòng trường hợp tôi không thể thoát khỏi đây. Hầu như mọi người đều đã chết. Chết tiệt. Daniels đã tóm tắt với tôi một cách ngắn gọn về những chuyện đó trước khi anh ấy bị giết. Đó là một loại chúa hay ác quỷ hay cái quái gì đấy. Tôi cũng đã đọc qua cuộc phỏng vấn của anh ấy với Wilkins. Không có gì trong đó giúp ích được nhiều. Còn Wilkins, tôi không biết nữa. Anh ấy đã mang theo thứ gì đó khi chúng tôi cứu anh ta. Và giờ nó đã kiểm soát anh ấy và anh ấy không còn là con người nữa. Chỉ còn lại Hoffer, Fenn, Weld và tôi. Hiện tại chúng tôi đang ẩn náu trong văn phòng của tôi nhưng vẫn còn hy vọng. Hàng tiếp tế sẽ được trực thăng đưa đến vào ngày mai. Lúc ấy chúng tôi sẽ chạy ra ngoài và cầu cứu họ. Jenny, nếu anh không qua khỏi và ai đó tìm thấy tờ giấy này, xin hãy biết rằng anh yêu em rất nhiều và anh xin lỗi vì tất cả thời gian mà anh phải xa nhà. Nếu anh có thể về nhà, anh sẽ không bao giờ rời xa em nữa. Báo cáo nhiệm vụ từ đặc vụ Matthew Hoffer. Quyển sách của Volos đã được bảo vệ. Toàn bộ những thành viên của đơn vị 7 đã thiệt mạng, cũng như các nhà nghiên cứu từ trạm Novolazarevskaya. Tôi đã thực hiện các kế hoạch cuối cùng của đại úy Alders và trốn thoát bằng trực thăng. Nếu văn bản đoạn nhật ký của Alders và báo cáo của Daniels đáng tin, thì Volos chỉ nên được chứa ở trạm Novolazarevskaya và trạm Banner. Tôi đã được thông báo rằng trạm Banner sẽ bị đốt cháy ngay lập tức. Ngoài ra không có thông tin gì về Novolazarevskaya. Danh sách những thương vong. Alders bị bắn vào chân để đặc vụ Hoffer có thể trốn thoát.
lần cuối được nhìn thấy đang bị lôi về trạm Banner. Weld, cơ thể bị xé toạc bởi xúc tu của Volos trong lúc chạy trốn. Schaffer bị đè nén dưới áp lực và tự bắn vào đầu mình. Xác sau đó bị Volos biến đổi và kiểm soát. Allers bị dụ ra khỏi nơi an toàn bởi những hình ảnh về gia đình do Volos tạo ra. Nguyên nhân tử vong không xác định nhưng có nghe thấy tiếng hét. Daniels bị tách khỏi nhóm trong cuộc tấn công của Volos vào trạm Banner. Xác chết sau đó được tìm thấy với những phần cơ thể bị mất. Reynolds bị kéo lên trần nhà thông qua các tua cuốn của Volos. Osa bị những sợi tua của Volos đâm xuyên và xé nát. Mendes bị xác chết, Wilkins xé nát đầu. Wilkins, cơ thể bị Volos chiếm hữu hoàn toàn. Cơ thể được cho là đã bị đốt cháy cùng với trạm Banner. Kuzman không tìm thấy xác, nguyên nhân tử vong không xác định. Tuy nhiên, cánh tay đã được tìm thấy. Anh ấy được cho là đã chết. Baker, cánh tay bị cắt bỏ một cách cưỡng ép và đã bị xuyên không. Hurst bị đập mạnh vào tường. Bị bắn vào chân để đặc vụ Hoffer có thể trốn thoát. Xác nhận là đã chết. Grab bị xé nát bởi xác chết Schaffer. Glenshaw bị thương nặng trong cuộc tấn công vào trạm Banner, sau đó chết vì mất máu do thiếu vật tư y tế. Wagner bị chặt đầu do các tua của Volos trên trần nhà. Hoffer đã trốn thoát, đã thu hồi những bằng chứng với tổn thất có thể chấp nhận được, đang xem xét để thăng chức. Phân tích, quyển sách của Volos là một cánh cổng trực tiếp dẫn đến thế giới tồn tại của Volos. Cuốn sách cũng chứa đựng những phần sức mạnh khác có thể được sử dụng nếu người ta có thể vượt qua chính Volos. Các biện pháp phòng ngừa được đưa ra để cho phép nghiên cứu sâu hơn về cuốn sách và sức mạnh mà chúng ta có thể sử dụng. Quyển sách của Volos sẽ được lưu trữ trong hầm chứa khi không có bất kỳ nghiên cứu trực tiếp nào. Cập nhật vụ án, trạm Banner đã bị thiêu rụi cùng với tất cả bằng chứng được lưu giữ bên trong, trừ những bằng chứng chúng tôi đã tịch thu. Trạm Novolazarevskaya vẫn còn. Liên Xô từ chối phá hủy nó, nhưng họ vẫn chưa thay thế những nhân viên cũ của họ. Hồ sơ vụ án đã đóng. Tôi đang gặp khó khăn trong việc hiểu được tất cả những điều này. Lúc đầu tôi nghĩ có lẽ tổ chức này là một loại giáo phái nhỏ hay gì đó, nhưng họ đã đưa một người đàn ông vào một chiến dịch đặc biệt trong chiến tranh lạnh và che đậy thành công. Tôi không biết mình đang mong đợi điều gì nhưng... Đúng vậy. Có lẽ tất cả những điều này hơi quá sức với tôi. Bất kể thế nào, tôi vẫn tò mò và vẫn sẵn sàng chia sẻ thêm nếu có ai đó quan tâm. Hãy tự chăm sóc bản thân mình nhé, No Sleep. Peace out.